Vâng, xin chào tất cả các anh chị em mình đã đến kênh của Nguyễn Chính NCDC. Hôm nay mình xin chia sẻ với anh chị em mình về một cách mình tạo một video nhạc trên phần mềm tạo video rất là nhanh và trên phần mềm Solo. Thì trước tiên mình đã tạo một cái bản nhạc, chúng ta phải có lời của bài hát. Tạo một bài hát thì chúng ta phải có lời, và sau đó như là ta sẽ truy cập vào cái phần mềm Solo. Thì chúng ta vào Google, ta bấm chữ Solo vào thì nó lên lên cái phần mềm Solo như thế này. Thì trong cái Solo này thì chúng ta có thể đăng nhập bằng tài khoản Google hoặc bằng số điện thoại hoặc bằng email. Thì ở đây mình đăng nhập luôn vào như là cái tài khoản Google. Thì trên cái Google này thì khi đăng nhập vào xong thì chúng ta bắt đầu như là ta có một cái file lời nhạc. Thì lời nhạc của chúng ta có thể sử dụng lời nhạc của chúng ta tự sáng tạo ra, chúng ta sáng tác ra cái lời nhạc đó, và chúng ta như là sẽ đưa vào một cái phần mềm Solo này. Thì nó sẽ cho chúng ta như là ra một cái bài hát và có lời nhạc rất là hay. Nhưng mà cái lời nhạc này thì nói gì nói chứ nó không thể nào như này, nó cũng không được phù hợp với như là cái lời nhạc của nhạc chung của Việt Nam, của như là nhạc của Ấn Độ hay là Campuchia, Thái Lan. Tại vì nó tạo trên cái lời nhạc tự động. Thế nên là khi cái lời nhạc tự động thường thường nó sẽ chỉ có một cái mẫu nhất định thôi. Hello Malus, thank you so much my friend. Thì ở đây khi chúng ta truy cập vào thì chúng ta có một cái file lời. Ở đây mình sẽ chọn một cái file lời như thế này. Thì ở trên mạng xã hội vừa rồi như là nó có một cái bài thơ rất hay. Cái bài thơ này của bạn Trần Thu Hà. Mình sẽ chọn cái file lời này, nó chỉ là một cái bài thơ thôi. Tao lên về họp lớp với mày không, giống quay quắt lỡ phượng hồng áo trắng. Cái này mình sẽ về sau này mình sẽ sử dụng là cái chơi đàn guitar. Nhưng về đây thì mình sẽ cho nó vào hướng dẫn để cho anh chị em mình cái bài này thì mình đã như là phổ nhạc qua đàn guitar rồi, nhưng mà mình sẽ sử dụng cái lời này để chúng ta đưa vào cái phần mềm Solo để hướng dẫn cho anh chị em mình sử dụng cái phần mềm Solo ở trên Google của chúng ta để tận dụng để chúng ta làm những cái nhạc. Những video và nhạc chúng ta như là không có nhạc lên ở cái phần mềm mình để chơi guitar thì mình ở đây để ta sẽ sử dụng cái bài thơ như thế này. Tao lên về họp lớp bên này không, giống với quắt nhớ phượng hồng áo trắng. Tao nghèo đời dòng mưa rẽ, tôi có tàu về cái tháng lương. Ai chẳng muốn về một thỏa vui thương, giữ dứt cú lo mang hưởng mối thầm. Chúng mình bây giờ khác xưa nhiều lắm, đâu ngang hàng cái thỏa năm hương chung. Mày rủ tao về tìm lại thanh xuân, nhưng bác Kiến muốn ngồi cùng nghị quyền. Thì nở chí phèo nhìn nhau biết thế, đôi thổi ngậm ngồi bên gốc phượng xa. Có những nỗi lòng không thể nói ra, có những cuộc vui đậm buồn đáy mắt, có những chi lưu từ tim gặp mặt. Tao đưa về họp lớp lúc này không. Đây là một bài thơ có lời thơ rất là hay, nhắc lại cho chúng ta. Thank you Malus. Chúng ta hiện tại sẽ có một cái file lời như vậy, một cái bài thơ rất hay nhắc nhở về cái tuổi trò và như là các bạn khi mà đã học xong và như là tổ chức một buổi họp lớp. Thế nhưng thực tế ra thì những cái người mà khi họp lớp thì nó lại thường lại không có như là những cái được nó sự gắn kết những cái thuở học trò. Thì ở đây khi ta mở cái phần mềm Solo này ra thì chúng ta bắt đầu ta vào cái phần click. Khi ta click nó ở đây thì như ta sẽ có cái phần lời như mọi người thấy, thì ta bấm vào cái dòng thứ hai trên là home, dưới là click. Thì khi mà ta click vào đây thì chúng ta như là sẽ chọn một cái lời nhạc và cái bản lời nhạc như này, và ta sẽ copy và ta paste cái lời nhạc cái ô đầu tiên ở cái chỗ này. Đó, và ta mở như là cái cúc tông nữa ra. Thế và còn ở cái bên dưới là chỗ là Style Music. Trong cái này là chúng ta có thể chọn cái Style Music của nó như thế nào. Cảm ơn bạn cảm ơn bạn Thái Lan để mình gửi cho bạn cái vẫn trái tim của người yêu ân đời. Em về hoa nở khắp mọi nơi, sao em nỡ bước qua đời anh thở dài rơi rớt giọt tình đắm đắm cả đời trai. Thì ở đây mình sẽ render style of music. Thì ở đây thì ta chọn cái nhạc. Thì ở đây nếu như theo mình thì cái này chỗ này mình không chọn như là cái slow, mình chọn theo cái slow thôi. Slow là trông gì đó.
dòng thời gian lặng lẽ cứ trôi rồi lại sang là băng rơi rung khắp vô tâm trái trên vòng hơi thu đã tàn xuân sang hè đến cả bốn mùa vang tiếng thì ở đây xin dốc thì cái bản nhạc mà cái dạng này thì ta chọn slow dốc, và ở cái ô trên này thì ta bắt đầu ta copy cái file nhạc cái file lời của mình vào, dán cái file lời vào đây, cái này, và ở đây khi ta có cái file lời như thế này rồi thì cái phần mềm slow nó sẽ tự động nó auto edit music. Về cái tip này là không cần, cái tip này ta không cần, lô sử dụng cái này, lô enter tip. Đây ta crack ra. Thank you my friend. Ở đây ta crack ra thì ta sẽ có một cái bản nhạc và cái phần mềm solo nó sẽ tự động nó tạo ra cho chúng ta trên một lời nhạc rất là hay. Ở đây như là chúng ta có thể sử dụng nó. Khi mà crack ở đây thì bên này nó sẽ như nó jack video music. Đây chúng ta có thể thấy này nó tạo rất nhanh. Bây giờ ta mở cái thằng này ra và có thể khi mà mở ra mình với cái điệu nhạc này chúng ta mở ra. Thao lên về học lớp với mày không, dấu quát quay nhớ phương hồng áo trắng. Nhưng tao nghèo đời dầm mưa dãi nắng, đôi vé tàu về hết hẳn tháng lương. Ai chẳng muốn về một thuở yêu thương, xíu dít liều lo má hương môi thắm. Chúng mình bây giờ khác xưa nhiều lắm, đâu ngang hàng như thuở tắm mưa chung. Mày rồi tao về tìm lại thanh xuân, nhưng bác Kiên muốn ngồi cùng nghỉ quê. Khi nỡ chí phèo nhìn nhau biết thế, lùi thôi ngắm ngùi bên góc phương xa. Có những nỗi lòng không dễ nói ra, có những cuộc vui đau buồn đáy mắt, có những chia ly từ khi gặp mặt. Tao nên về học lớp với mày không? Tao nên về học lớp với mày không? Friend. Mày rồi tao về tìm lại thanh xuân, nhưng bác Kiên muốn ngồi cùng nghỉ quê. Khi nỡ chí phèo nhìn nhau biết thế, lùi thôi ngắm ngùi bên góc phương xa. Có những nỗi lòng không dễ nói ra, có những cuộc vui đau buồn đáy mắt, có những chia ly từ khi gặp mặt. Tao nên về học lớp với mày không? Tao nên về học lớp với mày không? Đó, như vậy là những là cái lời của chúng ta thế này. Cái lời này là cái của bạn Tao nên về học lớp với mày không? Dấu quát quay nhớ phương hồng áo trắng. Nhưng tao nghèo đời dầm mưa dãi nắng, đôi vé tàu về hết hẳn tháng lương. Ai chẳng muốn về một thuở yêu thương, xíu dít liều lo má hương môi thắm. Chúng mình bây giờ khác xưa nhiều lắm, đâu ngang hàng như thuở tắm mưa chung. Cái này như vậy là chúng ta đã có một file nhạc và một file video là của phần mềm solo nó tạo luôn cho mình theo cái lời hát như thế, như của chúng ta, cái lời hát mà chúng ta đã như là tải lên đây. Thì cái lời bài hát thì như mình đọc lại thêm một lần nữa. Ở đây chắc trên coi trên này các bạn đọc không rõ. Là tao lên về họp lớp với mày không, dẫu quất quay nhớ phượng hồng áo trắng. Nhưng tao nghèo đời dầm mưa dãi nắng, đôi vé tàu về hết hẳn tháng lương.
Ai chẳng muốn về một thuở yêu thương ríu rít níu lo má hường môi thắm. Chúng mình bây giờ khác xưa nhiều lắm, đâu ngang hàng như thuở tắm mưa chung. Mày rủ tao về tìm lại thanh xuân, nhưng bá Kiến muốn ngồi cùng nghị quế. Thị nở chí phèo nhìn nhau biết thế, nổi thổi ngậm ngùi bên gốc phượng xa. Có những nỗi lòng không dễ nói ra, có những cuộc vui đọng buồn đáy mắt, có những chia ly từ khi gặp mặt. Tao lên về họp lớp với mày không? Đây là mình lấy bài thơ của bạn Trần Tú Hà rất nổi tiếng ở trên mạng để mình đưa vào phần mềm slow. Và vừa rồi là chúng ta đã nghe được một phiên bản đầu của như là cái bài thơ mà được phổ nhạc qua phần mềm slow. Và bây giờ mời các bạn nghe tiếp cái phiên bản thứ hai cũng điệu xì nốt dốc của như là solo. Nó tạo cho chúng ta là bây giờ như là được cái video này nó dài hơn 3 phút. Cái trước thì nó chỉ có 2 phút 53 thôi, nhưng cái này để chúng ta nghe thử xem là cái phần mềm nó tạo cho chúng ta một cái video nhạc như thế nào. Mời các bạn lắng nghe ở chỗ này. Tao nên về học lớp với mày không? Dẫu quắt quay nhớ phượng hồng áo trắng, nhưng tao nghèo đời dầm mưa dãi nắng. Đôi vé tàu về thân tham lương. Ai chẳng muốn về một thuở yêu thương, dịu dít líu lo má hường môi thắm. Chúng mình bây giờ khác xưa nhiều lắm, đâu ngang hàng như thuở tắm mưa chung. Mày dù ta về tìm lại thanh xuân, nhưng bác Kiến muốn ngồi cùng nghỉ quê. Thì nở chí phèo nhìn nhau biết thế, rồi thổi ngậm ngùi bên góc phượng xa. Có những nỗi lòng không dễ nói ra, có những cuộc vui đọng buồn đầy mắt, có những chia ly từ khi gặp mặt. Tao nên về học lớp với mày không? Có những nỗi lòng không dễ nói ra, có những cuộc vui đọng buồn đầy mắt, có những chia ly từ khi gặp mặt. tao nên về học lớp với mày không? Có những nỗi lòng không dễ nói ra, có những cuộc vui đọng buồn đầy mắt, có những chia ly từ khi gặp mặt. Tao nên về học lớp với mày không? Đây là cái phiên bản thứ hai. Đây là phiên bản thứ hai của cái lời nhạc mà phần mềm solo nó tạo ra cho mình. Và bây giờ thì khi mà chúng ta đã có như này rồi, ta như là thích cái nghe cái giai điệu nào mà nó hay thì chúng ta có thể lưu lại. Giả sử như thế này, chúng ta lưu lại ở đây, chúng ta có thể lưu lại Tao nên về học lớp với mày không? xong đây, hoặc là vào bên này chúng Dẫu ta quất kéo bên quay phải này, nhớ phương hồng chúng ta cũng áo copy trắng. luôn cái chỗ này copy xong. Nhưng tao nghèo đời dòng mưa dãi nắng, đôi vé tàu về hết hẳn tháng lương. Có thể là chúng ta Ai chẳng muốn về một thuở yêu thương, dịu dít líu lo má hường môi thắm. Chúng mình bây giờ khác xưa nhiều lắm, đâu ngang hàng như thuở tắm mưa chung. Chúng ta có thể như là cho nó tạo một cái loại lời nhạc khác nha. Giả sử như là chúng ta cho nó tạo một cái lời nhạc trên lời nhạc trẻ đi. Nhạc trẻ thì chúng ta thường như là chúng ta sử dụng nhạc dốc, dốc hoặc hay là ra đi. Đấy, hoặc là đan ra đi. Thì như này cái dốc với ra này như này có thể như là có thể cho thêm cái trống vào cho nó drum vào để cho nó sôi động.
Thì khi mà chúng ta như là định ở cái chỗ style music này, có nghĩa là cái style music này chúng ta có thể đặt cho nó bất cứ như là cái loại nhạc gì mà chúng ta muốn. Nó có thể như là nhạc điện tử này, nhạc guitar này, nhạc đồng quê này, hoặc là nhiều cái loại nhạc khác mà chúng ta có thể như là thích là sôi động hoặc là không sôi động, thì chúng ta như này cũng sẽ như là sử dụng nó để cho nó chạy hết cái đoạn nhạc này. Thì sau đó ta crack lại nó. Thì ở đây ta sẽ chọn một cái nền nhạc khác cho nó sôi động lên. Chúng ta có thể tùy chọn Thao nên về học lớp với mày không? Dấu quất quay nhớ phương hồng áo trắng. Nhưng tao nghèo đời dòng mưa giấy nắng. Cái này, cái chỗ này nó crack này, đây chúng ta như là kéo cái này lên thì nó có chỗ crack ở đây. Crack ở đây thì chúng ta xem là ở trên cái nền dốc và hoặc là ra, và có cả trống ở đây, rớp này, ra này, rung này. Ta gấp cho đây xem là nó ra cái nhạc như thế nào, và ta click ở cái nút đỏ và đỏ dưới này. Thì ta sẽ có thêm hai video nữa mà chúng ta nó sẽ tạo ra cho mình ở đây rất là nhanh, chỉ như là trong vòng 5 phút là chúng ta có lên 2 bản nhạc khác. Và bây giờ ta như là sẽ về xem về cái cũng cái lời nhạc như thế nhưng mà ở cái style music nó khác nhá. Style music khác thì ở đây là có rock và dark ra và drum. Để ta nghe xem cái bản này nó sẽ như thế nào, nó tạo ra cho mình như là cái một bài hát thứ ba cùng trên một lời nhạc và cái điệu nhạc thứ ba. Chúng ta nghe thử. Thao nên học lớp với mày không? Dấu quất quay nhớ phương hồng áo trắng. Nhưng tao nghèo đời dầm mưa rơi nắng. Đôi vết đau về hận thắng lương. Ai chẳng buồn về một thuở yêu thương, xíu xích líu lo mà hương mùi thắm. Chúng mình bây giờ khác xưa nhiều lắm, đầu ngàn hàng như thuở tắm trồng. Ngày dù tao về tìm lại thanh xuân, nhưng ba kia muốn ngồi cùng nghỉ quên. Thì mà chỉ phèo nhìn nhau biết thế, lối thôi ngậm ngùi bên góc phương xa. Trong cái phiên bản thứ tư, học lớp với mày không? Dẫu quất quay nhớ phương hồng áo trắng. Nhìn tao nghèo đời dầm mưa rơi nắng. Đôi vé tàu về hết hàng tháng lừa. và đây chúng ta chỉ là có thể thêm Ai một chẳng cái muốn nữa về vào như là thuở yêu ta thương, bỏ lên dịu này dịu đi, lưu ta lo cho má sang disco hương chẳng hạn. mùi thắm. Chúng mình bây giờ khác xưa nhiều lắm, đâu ngang hàng như thuở tắm Sang cái lên cái style nhạc bây disco. giờ tao về tìm Và lại các thanh bạn xuân, trên cái nền nhạc nhưng disco bao này kim tạo vẫn cho ngồi mình thêm cùng nghỉ quê. một cái thanh nhạc Khi theo nào như chỉ là cái giai điệu phèo của disco. nhìn nhau biết thế, lối thôi ngậm ngùi bên góc vườn xa. Có những nỗi lòng không dễ nói ra, có những cuộc Có vui thể đậm chúng ta buồn chọn đầy cái mắt, style có nhạc. những chia ly từ khi gặp mặt. Tao nên về họp lớp với mày không? Tao nên về họp lớp với mày không? Dẫu quất quay nhớ phương hồng áo trắng. Nhưng tao nghèo đời dòng mưa say nắng. Đôi vé tàu về hết hạn tháng lương. Ai chẳng muốn về một thuở yêu thương, dịu dít líu lo má hương mùi thắm. Chúng mình bây giờ khác xưa nhiều lắm, đâu ngang hàng như thuở tắm mưa chung. Mày dù tao về tìm lại thanh xuân, nhưng ba kiến muốn ngồi cùng nghỉ quê. Thì nở chi phèo nhìn nhau biết thế, lùi thủi ngậm ngùi bên góc vườn xa. Có những nỗi lòng không dễ
lớp với mày không. Có những nỗi lòng không dễ nói ra, có những cuộc vui động buồn đầy mắt, có những chia ly từ khi gặp mặt. Tao nên về học lớp với mày không. Có những nỗi lòng không dễ nói ra, có những cuộc vui động buồn đầy mắt, có những chia ly từ khi gặp mặt. Tao nên về học lớp với mày không. Bây giờ ta thử sang test cái lời disco. Bây giờ test trên nền disco cùng lời nhạc. Tao nên về học lớp với mày không. Dẫu mắt quay như phượng hồng áo trắng, nhưng tao nghèo đời dầm mưa dài nắng. Đôi vé tàu về hết hẳn tháng lửa. Ai chẳng muốn về một tuổi yêu thương, dịu dít lưu lo má hương môi thắm. Chúng mình bây giờ khác xưa nhiều lắm, đâu ngang hàng như thuở tắm mưa chung. Mày dù tao về tìm lại thanh xuân, nhưng ba cái muốn ngồi cùng nghỉ quê. Thì ngờ chỉ phèo nhìn nhau biết thế, ngồi thôi ngậm ngùi bên góc phương xa. Có những nỗi lòng không dễ nói ra, có những cuộc vui đồng buồn đầy mắt, có những chia ly từ khi gặp mặt. Tao nên về học lớp với mày không. Có những nỗi lòng không dễ nói ra. Có những cuộc vui động buồn đầy mắt, có những chia ly từ khi gặp mặt. Tao nên về học lớp với mày không. Có những nỗi lòng không dễ nói ra, có những cuộc vui động buồn đầy mắt. Có những khác nhá, mở sang cái phiên bản 6. Ở đây là cái nút 3 chấm này là chúng ta save lại được này, này cái MP3 này, và như là cũng save về nghĩa là của một cái như là video, và ta bấm vào ta cũng tải về bằng video. Và chúng ta nhấn vào chữ chia sẻ này, nó cũng có plugin thì nó cũng sẽ như là nó tải về cho chúng ta. Cho nó hát cái phiên bản thứ 5 này kìa. Song 6. tao nên về học lớp với mày không. Dấu quát quay như phượng hồng áo trắng, nhưng tao nghèo đời dầm mưa dãi nắng. Đôi vé tàu về hết hẳn tháng lương. Ai chẳng muốn về một thuở yêu thương, dịu dít lưu lo má hương môi thắm. Chúng mình bây giờ khác xưa nhiều lắm, đâu ngang hàng như thuở tắm mưa chung. Vậy dù tao về tìm lại thanh xuân, nhưng ba kiến muốn ngồi cùng nghỉ quê. Vì ngờ chỉ phèo nhìn nhau biết thế, rồi thôi vẫn ngồi bên góc phương xa. Có những đôi lòng không dễ nói ra, có những cuộc vui đậm buồn đầy mắt, có những chia ly từ khi gặp mặt. Tao nên về học lớp với mày không. Có những nỗi lòng không dễ nói ra, có những cuộc vui động buồn đầy mắt, có những chia ly từ khi gặp mặt. Tao nên về học lớp với mày không. Đó là như vậy, cùng như mình đã chia sẻ đấy, thì cùng một cái lời nhạc, cùng một lời bài hát, thế nhưng ta có thể sáng tạo ra như hồi nãy các bạn thấy mình đã làm
rồi đấy. Giờ chúng ta như là sáng tạo ra như thế này được 6 phiên bản, 6 style nhạc của cùng một bài hát. Và như mình thì mình thích cái điệu silo dốc, thì cái phiên bản đầu tiên của silo dốc thì mình vẫn thích hơn. Và cái này như là khi mà chúng ta như là tải nó về thì tải audio hoặc video để về chúng ta có thể tạo lại ở trên các phần mềm làm video khác như là DaVinci 19 hoặc là những cái phần mềm khác mà chúng ta có thể sử dụng nha. Chúng ta có thể sử dụng những cái video này, hoặc là có thể sử dụng trực tiếp video này luôn. Thế nhưng mà trên cái video này thường thì nó sẽ có một cái giả là nó như là nó có gắn kèm cái slow vào, mà nó như là những cái này nó cũng video của nó làm Thao đến về học lớp với mày không, dấu quát quay nhớ phương hồng áo trắng. Nhưng tao nghèo đời dầm mưa dãi nắng, đôi vé tàu về hết hẳn tháng lương. Ai chẳng muốn về một thuở yêu thương, xíu dít liều lơ mã môi thắm. Chúng mình bây giờ khác xưa nhiều lắm, đâu ngang hàng như thuở tắm mưa chung. Mày rồi tao về tìm lại thanh xuân, nhưng bác Kiên muốn ngồi cùng nghỉ quê thì nơi. Đó là như vậy là mình đã chia sẻ xong cách để chúng ta crack một file lời lên để chúng ta tạo một video nhạc ở trên phần mềm Solo rất cực nhanh. Và tất nhiên thì cái lời nhạc solo này nó cũng không có phù hợp lắm như là với cái yêu thích âm nhạc của của anh chị em mình trên cái lời nhạc của Việt Nam thì nó cũng không hợp lắm. Thế nhưng mà để có những cái bài nhạc hay thì tất nhiên là nó cần phải có những nghệ sĩ và có một cái đôi tai và một cái cảm nhận âm nhạc nó rất là tốt thì mới sáng tác được những cái bài hát mà như là nó đi vào cả quá khứ lẫn tương lai, và những bài hát như là gần như là nó là muôn thuở vĩnh cửu, không thể bài hát nào thay được. Nên là do đây là phần mềm này là tạo như là theo cái lời nhạc của nước ngoài, nên kể cả chúng ta có thể cho cái style nhạc vào rock hay là disco hay là cha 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 hay là tất cả các loại nhạc khác vào, thế nhưng mà nó có tạo ra một cái bản nhạc nó cũng gần nó lá như nhau, nên là nó không thể nào nó có những cái chất riêng của một cái, không có chất riêng của một ca nhạc sĩ của Việt Nam người ta sáng tác. Vì đây là sáng tác phần mềm, thế nên là nó chỉ đưa ra được những cái file video nó lá nó giống nhau thôi, cái lời hát giống nhau mà nó không có cái sự đặc biệt nó riêng có của nhạc Việt Nam. Đây là cách như vậy. Khi chúng ta tạo xong rồi thì chúng ta với cái video nào, với cái nền nhạc nào thì chúng ta như là để vào cái chỗ dấu 3 chấm của cái file nhạc nó vừa mới tạo ra, thì chúng ta để vào dấu 3 chấm này. Đó, và ta có thể share nó về, download về cả audio và video luôn. Cái này của mình như hôm nay nó chậm, những cái này mình đã share file MP3 về rồi, thế còn video thì nó hơi chậm. Thế nên là đó là cái cách làm chung và chúng ta như là sáng tác một video ca nhạc có cả lời cả lời nhạc khá là hiện đại ở trên phần mềm Solo. Và đến đây mình cũng xin chia sẻ với các anh chị em mình là khi mà chúng ta có những bài hát hay thì chúng ta như là tốt nhất là sử dụng như là những cái âm điệu giai điệu của Việt Nam. Trên đây là mình chỉ làm những video để cho nó theo cái phần mềm để cho nó vui thôi. Nên là chúc tất cả các anh chị em mình thành công. Cảm ơn cậu Úc Thanh Trang nhá, Lâm Thanh Trang nhá. Cảm ơn bạn tới ủng hộ. Thì đây là mình chỉ chia sẻ như vậy để cho anh chị em mình là có cái kiến thức để chúng ta như là làm video trên phần mềm thôi, chứ thực tế ra nó không thể nào hay bằng những video của những ca nhạc sĩ của Việt Nam được. Nên nó phần mềm nên nó chỉ mang cái tính biểu tượng và cái tính nhạc nó như mình nói rồi đấy, mình có thể đưa như là cái style nhạc style of music ấy. Chúng ta có thể đưa disco này, đưa slow này, đưa cha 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 hoặc là những cái điệu khác vào, thì nó cũng chỉ như là nó có ra một cái video nó lá nó giống nhau vậy thôi. Và lời nhạc lời hát nó lá giống nhau chứ nó không thể có cái đặc thù riêng. Đây là cái phần mình chia sẻ của làm solo. Tới đây là mình tạm dừng cái phần solo đi, để chuyển sang đề tài khác. Có thể như là
nói chuyện vui thôi, chứ còn những cái này nó cũng chỉ có vẻ thôi, nó cũng rất là nhanh. Khi mà ta crack cái lời vào thì nó ra cho mình những cái phiên bản nhạc như thế. Nãy là anh chị em mình nghe 6 phiên bản nhạc đó, một lời chung một lời nhưng mà 6 phiên bản nhạc, nhưng mà mình để các cái style nhạc cho khác nhau, style music cho khác thì nó cũng chỉ là giống nhau vậy thôi. Như vậy cho mình tạm dừng tới cái đoạn làm video style ở đây, chúng ta quay sang chúng ta tâm sự nói chuyện cho nó vui thôi. Cảm ơn Thanh Trang nhé, cảm ơn Thanh Trang, cảm ơn Văn Thương này, cảm ơn thank you Lang Loli Zibo, cảm ơn em Ngọc Hoàng này, cảm ơn Nudex Andres Potalet, thank you Malut, thank you các bạn rất nhiều. Ở đây mà anh chị em mình chỉ chia sẻ một chút thôi. Anh chị em nào mà muốn thích làm cái phần mềm nhạc trên như là cái phần mềm solo thì chúng ta có thể quay lại xem lại, mình sẽ để cái video này lên. Anh chị em nào mà thích tìm hiểu thì chúng ta có thể tìm hiểu ở cái đoạn đầu video. Còn bây giờ thì chúng ta giao lưu nói chuyện, anh chị em giao lưu buổi sáng cho nó vui nhỉ. Cảm ơn Panbe Tiến Dũng nhé, cảm ơn chúc Panbe Tiến Dũng tới ủng hộ. Anh chị em mình có thể kết bạn với nhau ở trên này, cũng có một số anh chị em Việt Nam ấy, nước ngoài, chúng ta kết bạn với mọi người để cho nó đông cái tương tác cho nó vui. Ở đây nhiều anh chị em mình hôm nay là có mình ít phát, nên anh chị em cũng ít tham gia. Cái này nhưng mà khi chúng ta anh chị em mình tham gia vào thì có ai mình chưa giao lưu thì mình vào mình giao lưu với tất cả anh chị em ở trong kênh cho nó vui. Anh Bê Tiến Dũng bữa nay có đi làm không em? Đây đi mình chia sẻ một tí vậy thôi để cho nó có cái lời nhạc để như là anh em chúng ta có thể tham khảo và chúng ta như là đưa ra những cái lời nhạc khác. Anh chị em nào như là có quan tâm tới cái sáng tạo nhạc trên solo thì chúng ta có thể xem lại video ở khúc đầu. Khúc cuối này chúng ta chuyển đề tài khác, sang nói chuyện tâm sự thôi. Và ở đây xem này, vừa nói chuyện vừa mở cái nhạc vừa nãy về xem này nó ra sao này. Đó, cái mới tạo đây, mở đại lên nghe vui. Thao nên về học lớp với mày không, dấu quát quay nhớ phương hồng áo trắng, nhưng tao nghèo đời dòng mưa dãi nắng. Đây là cái file MP3 này, file MP3 mình vừa mới tạo xong này. Ai chẳng muốn về một thuở yêu thương, xíu xít liều lo má hương môi thắm. Chúng mình bây giờ khác xưa nhiều lắm. Cái này nó có thể ghép vào bất kể video nào. Đây mình tạo ra video. Mày rồi tao về tìm lại thanh xuân, nhưng bác Kiên muốn ngồi cùng nghỉ quê thì nỡ chỉ phèo nhìn nhau biết thế. Lùi thôi ngắm mùi bên góc phượng xa, có những nỗi lòng không dễ nói ra, có những cuộc vui đau buồn đáy mắt, có những chia ly từ khi gặp mặt. Tao nên về học lớp với mày không? Tao nên về học lớp với mày không? Mày dù tao về tìm lại thanh xuân, nhưng bác Kiên muốn ngồi cùng người quê thì nỡ chỉ phèo nhìn nhau biết thế. Lùi thôi ngắm ngùi bên góc phượng xa, có những nỗi lòng không dễ nói ra, có những cuộc vui đau buồn đáy mắt, có những chia ly từ khi gặp mặt. Tao nên về học
lớp với mày không? Tao mang về học lớp với mày không? Chỉ phèo nhìn nhau biết thế, lùi thôi ngắm ngùi bên góc phương xa.